Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi đính hoa sen. Chiếc túi này mà các bạn mặc áo dài, xách đi là hết bài luôn. Rất là xinh luôn á. Chiếc túi này có chiều ngang miệng túi là khoảng 30 cm nha các bạn. Và chiều cao đến miệng túi là khoảng 21 cm. Ở phần đáy túi thì có chiều dài là 26 cm và chiều rộng khoảng 10 cm đó các bạn. Chiếc túi này các bạn có thể để vừa một quyển sổ. Đây, các bạn có thể để lọt một quyển sổ như thế này. Quá xinh, quá dễ thương luôn các bạn. Màu nào cũng ngọt ngào hết. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị một cuộn sợi macrame 3mm. Một cuộn này là 500g này các bạn. 500g có thể dư một chút. Các bạn sử dụng kim móc 5.5. Rồi chúng ta cũng chuẩn bị một lót túi như thế này. Lót túi có túi phụ bên trong này các bạn. Có dây kéo ở trên miệng túi. Rồi khi các bạn lòng vào phần túi thì chúng ta chỉ khâu xung quanh miệng túi là được ha. Các bạn cũng chuẩn bị cước và kim để mình khâu nè. Rồi chúng ta chuẩn bị những cái cuộn sợi dệt như thế này. Màu xanh là để mình móc cái phần lá sen nè. Còn các bạn phối như thế nào thì chúng ta sẽ chọn màu chỉ ha. Ví dụ như phần nhị thì các bạn có những cái đốm nhỏ nhỏ ở trên phần nhị là màu nâu nè. Các bạn làm nhị màu vàng hoặc là màu xanh nè. Rồi khi các bạn đi cái túi màu xanh á, đây, cái túi màu xanh này thì các bạn sẽ phối hai màu, đó là màu vàng nhạt và màu vàng đậm để đi cái phần hoa sen. Đây, các bạn chuẩn bị vàng nhạt nè, vàng đậm nè. Khi các bạn móc túi màu xanh thì chúng ta cần bốn cái cuộn chỉ này nè. Rồi nếu các bạn móc cái túi màu hồng thì chúng ta sẽ chuẩn bị hai màu hồng, hồng nhạt và hồng đậm. Rồi các bạn chuẩn bị màu hồng nhạt, hồng đậm và cái phần nhụy nè. Màu nâu là mình làm những chấm chấm ở trên phần nhụy và cuối cùng là phần lá nè. Rồi nếu các bạn móc cái màu tím, đây, màu này quá ngọt ngào luôn các bạn, thì chúng ta sử dụng màu hồng, màu trắng và phần nhụy màu vàng, màu nâu để mình đi những chấm nhỏ bên trên nè, và phần lá sen. Rồi sau đó các bạn chuẩn bị thêm súng bắn keo nè. Rồi một cặp quai gỗ. Quai này có đường kính là 12 cm nha các bạn. Rồi các bạn cũng chuẩn bị kéo, quẹt ga, kim khâu len. Các bạn cũng chuẩn bị những con bướm như thế này để mình trang trí nè. Ở tiệm len có bán nha các bạn. Chúng ta tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên thì các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi các bạn sẽ gầy lên 20 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Rồi các bạn lên một bính. Các bạn xoay lại đâm kim vào bính số 20 nè. Các bạn nhớ là đâm kim qua 2 sợi như thế này nè. Các bạn đừng có đâm kim một sợi bên đây, nó tạo ra khoảng trống không đẹp nha. Mình sẽ đâm kim qua 2 sợi nè. Kéo chỉ lên. Đi mũi đơn đầu tiên.
Và các bạn cũng đi y chân mũi đó, chúng ta đi mũi đơn thứ hai. Rồi các bạn dùng kim đánh dấu. Đánh dấu ở mũi thứ hai. Sau đó các bạn đi một hàng 18 mũi đơn. Còn một chân mũi còn lại thì chúng ta sẽ đi 4 mũi chung chân. Bây giờ các bạn đi một hàng 18 mũi đơn trước đi. Các bạn cũng đâm kim 2 sợi như thế này nè. Các bạn đừng có đâm kim một sợi như thế này, nó tạo ra cái khoảng trống ở giữa không đẹp hen. Chúng ta đâm kim qua 2 sợi luôn. Đây, có nghĩa là mình đâm kim qua bên phía của cái sợi mà nó xéo qua nè. Các bạn đâm kim vào đây luôn. Rồi chúng ta sẽ đi một hàng 18 mũi đơn. Một nè. Rồi các bạn đâm kim ở chân mũi thứ hai nè. 2 nè. Rồi, chân mũi thứ ba. Chân mũi thứ tư. Chân mũi thứ 5. Rồi tương tự như vậy thì các bạn đi đến chân mũi thứ 18. Còn lại chân mũi cuối cùng chúng ta sẽ gặp nhau ha. Rồi khi các bạn đi 18 mũi đơn, mỗi mũi một chân ở khoảng giữa nè. Bây giờ chúng ta sẽ đi mũi cuối cùng này nè, là các bạn sẽ đi 4 mũi đơn chung chân. Đây, các bạn đừng có đâm kim một sợi như thế này. Các bạn đâm kim qua 2 sợi giống như những cái mũi chúng ta vừa đi nè. Đó. Một mũi. Mũi đơn thứ hai. Rồi, các bạn xoay qua mình đi 2 mũi nữa. Mũi đơn thứ ba. Mũi đơn thứ tư. Rồi. 4 mũi ở đầu này các bạn sẽ dùng kim đánh dấu vào. Một, hai, ba, 4. Rồi. Sau đó các bạn đi một hàng 18 mũi đơn. Đối xứng với 18 mũi chúng ta vừa đi nè. Các bạn nẹp cái đầu sợi chỉ này vào luôn. Chúng ta đi. Một. Hai. Ba. 4. Rồi, tương tự như vậy thì các bạn đi 18 mũi đến mũi cuối cùng nè, ở phần đầu nè, chúng ta sẽ đi thêm 2 mũi đơn chung chân nữa vào đây và mình kết vòng. Rồi mình thao tác nha các bạn. Rồi các bạn đi 18 mũi, mỗi mũi một chân, rồi đến mũi cuối cùng mình sẽ đi thêm 2 mũi đơn chung chân. Một mũi đơn nè. Thêm mũi thứ hai. Rồi sau đó các bạn kết vòng. Sau khi đi 2 mũi thì các bạn cũng sẽ dùng kim đánh dấu. Đánh dấu ở hai đầu để mình tăng nè. Rồi, các bạn sẽ đâm kim qua chân mũi đầu tiên. Kéo chỉ trượt lên. Rồi, sau đó lên một bính mình đi vòng số 2. Các bạn không có đi xuôi theo như thế này mà mình lật lại mặt trái. Thì các bạn lưu ý nè, khi lật lại mặt trái thì ở cái một chân mũi này nè các bạn bỏ nè, chúng ta sẽ đi 2 chân mũi này. Sau đó đến cuối hàng các bạn đi một chân mũi ở vị trí kim đánh dấu và chân mũi kế đó đã có một sợi vắt lên nè, là mình đi thêm một chân mũi đây nữa nha các bạn. Có nghĩa là ở phần đầu này mình có 4 mũi thì các bạn sẽ đi 1 2 nè, 3 4 nè. Rồi, bây giờ các bạn đi, nếu các bạn đi ở vị trí mũi này thì đến cuối hàng các bạn bỏ mũi này. Nhưng mà khi các bạn đi như vậy thì nó không có đều. Cái phần mà kết vòng á, nó nằm lệch một bên, nó không có nằm ở bên hông. Thành ra khi các bạn để cái phần kết vòng nó nằm ở bên hông túi thì chúng ta phải bỏ cái chân mũi ở đây nè. Nè các bạn thấy không? Mình không có đi vào chân mũi này, các bạn đi 2 chân mũi này. Rồi. Ở vòng 2 thì ở phần đầu 4 mũi này các bạn đi thành 8 mũi, có nghĩa là 4 mũi này mình đi mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Một mũi nè. Thêm một mũi nữa chung chân. Rồi.
Các bạn gỡ kim đánh dấu ra, mình đi mũi V tiếp 2 mũi đơn chung chân nữa. 1 mũi nè. 2 mũi. Các bạn đánh dấu trở lại mũi sau nè, chúng ta vừa đi xong đó. Rồi bây giờ mình sẽ đi một hàng 18 mũi đơn, mỗi mũi một chân. 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè. Rồi các bạn đi y như vậy đến kim đánh dấu này là mũi thứ 18 chúng ta gặp nhau ha. Rồi khi các bạn đi 18 mũi đơn mỗi mũi một chân rồi, chúng ta sẽ đi cái phần đầu này là 4 mũi, mình sẽ đi mũi V thành 8 mũi nha các bạn. 2 mũi đơn chung chân, 1 mũi. Rồi thêm mũi thứ hai là thành mũi V này. Các bạn đánh dấu trở lại. Mũi V thứ hai nè. Rồi mũi V thứ ba. Rồi các bạn gỡ kim đánh dấu ra, mình đi mũi V thứ tư. Là sau khi các bạn đi vòng 2 rồi thì các bạn sẽ có 8 mũi ở phần đầu. Bây giờ các bạn sẽ đi một hàng 18 mũi đơn, mỗi mũi một chân đến phần kim đánh dấu. Các bạn gỡ kim đánh dấu ra, mình sẽ đi một mũi V nè, 2 mũi V nè. 2 mũi này các bạn đi xong chúng ta có 4 mũi ha, 4 mũi với lại 4 mũi ở phần đầu chúng ta đi nữa thành 8 mũi, sau đó mình kết vòng. Rồi chúng ta tiến hành thao tác nha. Rồi đã xong vòng 2. Các bạn kết vòng bằng một mũi trượt, mình đâm kim qua chân mũi đầu tiên nè. Các bạn trượt và bây giờ mình lên một bính. Các bạn xoay lại, mình lại đi mặt trái tiếp. Lên vòng 3, các bạn thấy là chúng ta bỏ chân mũi này nha. Các bạn đi 1X, 1V. Đánh dấu bị nhầm các bạn. Đây. 1X các bạn đi trước nè. 1V các bạn sẽ đi 2 mũi đơn chung chân. 1 mũi. Mũi thứ hai. Rồi tiếp tục lặp lại 1X là mỗi mũi một chân. Mũi V là 2 mũi đơn chung chân ngay vị trí các bạn đánh dấu. Rồi các bạn đánh dấu trở lại. Sau đó mình đi một hàng 18 mũi đơn, mỗi mũi một chân. 1 nè. 2. 3. Rồi, các bạn sẽ đi 18 mũi đơn đến vị trí kim đánh dấu này, các bạn cũng lặp lại đi 1X 1V, 1X 1V, 1X 1V, 1X 1V, 1X 1V. Ngay vị trí kim đánh dấu màu xanh là bạn đi mũi V, sau đó chúng ta đi một hàng 18 mũi đơn, mỗi mũi một chân. Đến cuối hàng mình cũng gỡ kim đánh dấu ra, các bạn đi 1X 1V, 1X 1V và mình kết hàng. Như vậy để mình tổng kết lại, sau khi các bạn đi vòng 1 là hai bên mỗi bên 18 là thành 36, ở hai đầu 4 mũi là thành 8 mũi, 36 với lại 8 là thành 44. Sau khi các bạn đi hết vòng 1 thì mình có 44 mũi, sau đó lên vòng 2. Vòng 2 thì các bạn sẽ tăng 8 mũi là thành 52 mũi. Lên vòng 3 thì các bạn sẽ tăng 8 mũi nữa là thành 60 mũi. Sau khi các bạn đi hết vòng 3 thì mình sẽ được 60 mũi xung quanh chân đế này nha các bạn. Rồi, chúng ta tiến hành thao tác. Đến cuối vòng 3 thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt. Rồi mình lên vòng 4. Các bạn thấy cái hàng đầu tiên nè, cái vòng đầu tiên mà mình đâm kim qua 2 sợi đó, làm cho cái đường rãnh ở giữa rất đẹp nè, nó không có bị những khoảng trống quá lớn. Rồi, bây giờ mình lên vòng 4. Sau khi các bạn đi vòng 4 xong thì chúng ta có 68 mũi ha. Cứ mỗi vòng mình sẽ tăng lên 8 mũi. Rồi bây giờ sau khi kết vòng rồi, các bạn lên một bính nè. Xoay lại. Các bạn nhớ bỏ chân mũi này nha. Chân mũi sát cái phần mà mình trượt đó. Rồi, các bạn sẽ đi là 2X 1V. 1X nè.
2x. Rồi các bạn sẽ đi mũi V nè, 2 mũi đơn chung chân. Rồi tiếp tục lặp lại 2x 1v. 1x 2x. Ngay vị trí kim đánh dấu là các bạn đi mũi V. Các bạn đi xong chúng ta không cần phải đánh dấu trở lại, tại vì mình đi phần chân đế xong, bắt đầu mình sẽ lên phần thân ha. Rồi các bạn đi mũi V nè. 1 mũi. 1 mũi nữa. 2 mũi chung chân. Rồi, bây giờ mình sẽ đi 18 mũi đơn, mỗi mũi một chân. Các bạn đi đến phần đầu này chúng ta cũng lặp lại là 2x 1v, 1x 2x 1v, 1x 2x 1v, 1x 2x 1v, 1x 2x và ngay vị trí kim đánh dấu là mũi V. Các bạn đi 18 mũi hàng một hàng, và phần đầu này chúng ta cũng lặp lại nè. 1x 2x 1v, 1x 2x 1v. Rồi mình sẽ kết thúc vòng 4. Rồi chúng ta cùng thao tác nha các bạn. Kết thúc vòng 4 là các bạn đã xong phần chân đế. Bây giờ mình lên phần thân. Thì bây giờ tổng số mũi xung quanh chân đế là các bạn có 68 mũi ha. Nhưng mà bắt đầu lên hàng thứ 5 này các bạn, cũng có nghĩa là hàng thứ nhất của phần thân á, thì các bạn đâm kim qua một sợi thôi. Bây giờ mình lên một bính nè, các bạn xoay lại ha. Đây, các bạn đâm kim qua một sợi thôi để mình tạo cái phần chân đế cho nó nhìn nó đứng nó vững hơn á. Bây giờ chúng ta đi nè, các bạn cũng bỏ một cái chân mũi kế bên chúng ta vừa trượt nè. Đó, các bạn đâm kim qua một sợi thôi, một sợi ở bên gọi là bên trong đó. Các bạn đi nè, thì chúng ta có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu, không tăng. Bắt đầu từ hàng này thì mình tạm gọi là hàng đầu tiên của phần thân này các bạn, mình đâm kim qua một sợi. Còn 4 hàng xung quanh như thế này thì chúng ta tính là phần chân đế. Rồi bây giờ các bạn đi hàng thứ nhất của phần thân nè, các bạn đâm kim qua một sợi, có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu ha. Rồi các bạn đi như thế này nè, thì chúng ta sẽ có một cái gọi là cái chân đế cho nó vững hơn, nhìn nó đứng dáng hơn, giống như này nè các bạn. Đây, đó, mình đang đi vòng này nè các bạn. Đó. Mình đâm kim qua một sợi ở hàng thứ nhất của phần thân, hoặc là các bạn có thể gọi là hàng thứ 5 cũng được. Ở dưới này là 4 hàng rồi, lên đây hàng thứ 5. Còn nếu không thì các bạn gọi là hàng thứ nhất của phần thân. Chúng ta đâm kim qua một sợi. Tất cả các hàng còn lại thì các bạn cũng đâm kim qua 2 sợi, y như những cái phần chúng ta vừa đi ở phần chân đế nè. Rồi bây giờ mình đi hàng thứ nhất của phần thân, đâm kim qua một sợi. Rồi chúng ta đi đến cuối hàng chúng ta gặp nhau nha các bạn. Rồi chúng ta vừa đi xong hàng đầu tiên của phần thân. Bây giờ các bạn kết vòng bằng một mũi trượt hen. Lên một bính các bạn xoay lại. Rồi lúc này mình đâm kim qua 2 sợi luôn nha các bạn. Chúng ta cũng bỏ chân mũi kế bên chúng ta vừa trượt đó, các bạn bỏ. Rồi chúng ta đi mỗi mũi một chân, mỗi một vòng các bạn sẽ đi là 68 mũi. Và các bạn lên tổng cộng phần thân là 24 hàng. Tính luôn phần chân đế là thành 28 hàng. Còn nếu các bạn tính cái phần thân không thì chúng ta sẽ đi là 24 hàng. Đến cuối hàng các bạn trượt và chúng ta xoay lại, mình đi mặt trái thì nó mới tạo ra cái hoa văn như thế này nha các bạn. Đây. Bắt đầu từ phần chân đế thì các bạn tính lên phần thân nè. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Rồi, các bạn đi 24 hàng. Đây, túi màu xanh cũng y vậy các bạn. Túi màu xanh thì mình không có đâm kim qua một sợi các bạn. Mình đâm kim qua 2 sợi luôn. Thì các bạn cũng đếm nè, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Các bạn lên 24 hàng phần thân. Rồi chúng ta cùng thao tác nha các bạn. Sau khi các bạn lên đủ 24 hàng, bây giờ mình sẽ kết phần quai vào ha. Chúng ta sẽ kết cái quai gỗ này vào này các bạn.
Rồi, bây giờ các bạn sẽ chia ra làm đôi. Mỗi một bên như thế này nè là các bạn sẽ có 34 mũi. Do tổng số mũi xung quanh cái miệng túi thì các bạn có 68 mũi. Thì bây giờ mình chia đôi ra, mỗi một bên là 34 mũi. Rồi các bạn đánh dấu. Sau đó mình sẽ đếm nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Cái khoảng này là 12 mũi. Các bạn đánh dấu. Đánh dấu ở vị trí số 13. Rồi bên đây mình cũng đếm ngược lại. Các bạn đếm 12 mũi. Đánh dấu ở vị trí số 13. Như vậy khoảng giữa này các bạn sẽ có 10 mũi ha. 12 mũi nè. 12 là 24. 24 với lại 10 là thành 34. Và tương tự như vậy phần dưới này các bạn cũng chia y như vậy. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt cái sợi chỉ riêng như thế này. Mỗi một sợi thì các bạn sẽ cắt 1,5 mét. Mình làm hai bên hai quai ha. Các bạn cắt 2 sợi. Rồi bây giờ các bạn sẽ xoắn lại trước. Các bạn lòn qua mình xoắn, mình kéo ra như thế này các bạn nè. Các bạn quấn theo cái thanh của quai nè, cái thanh ngang đó. Khi các bạn quấn đến giữa thanh ngang như thế này thì chúng ta sẽ kết vào. Các bạn đếm là 1, 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn sẽ lòn kim qua và mình kéo cái sợi chỉ này qua. Mình sẽ kết 3 vị trí các bạn. Vị trí giữa và ở hai đầu. Bây giờ các bạn kết ở giữa trước đi, còn hai đầu mình kết sau. Rồi các bạn kéo thêm một lần nữa lên. Sau đó các bạn quấn tiếp. Khi các bạn quấn đến cuối của thanh ngang này thì các bạn gỡ kim đánh dấu ra và mình lòn kim, mình sẽ kéo qua ngay cái vị trí các bạn vừa gỡ kim đánh dấu đó. Rồi mình giấu sợi chỉ luôn nha các bạn. Ở đầu này chúng ta cũng làm y như vậy, các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Rồi các bạn giấu sợi chỉ luôn ha. Chúng ta làm tương tự phần quai còn lại. Rồi phần quai túi mình ráp xong rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ đi phần trang trí ha. Mình làm cánh sen nha các bạn. Mình phối hai màu, đó là màu hồng da và màu trắng. Trước tiên mình đi màu hồng da. Các bạn sẽ đi cái vòng trong là màu hồng da như thế này nè các bạn. Rồi các bạn tạo vòng tròn ma thuật. Sau đó các bạn gầy lên 9 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rồi các bạn xoay lại, đâm kim vào bính số 8, mình đi 1 mũi đơn. Bính số 7 các bạn đi 1 mũi nửa kép. Bính số 6 các bạn sẽ đi 1 mũi kép đơn. Bính số 5 các bạn sẽ đi 1 mũi kép đôi. Rồi, bính số 4 các bạn cũng đi 1 mũi kép đôi. Bính số 3 các bạn cũng đi 1 mũi kép đôi, có nghĩa là mình đi 3 mũi kép đôi. Rồi bây giờ các bạn đi nè, bính số 8, số 7, số 6, số 5, số 4, số 3. Rồi bây giờ tới bính số 2 là các bạn sẽ đi 1 mũi kép đơn. Rồi bính số 1 các bạn đi 1 mũi nửa kép. Và các bạn đi luôn trong cái vòng tròn ma thuật này nè, các bạn đi 1 mũi đơn. Rồi, sau đó các bạn sẽ lên một bính. Các bạn lòn kim qua 2 sợi này nè. Một sợi ở cái chân mũi và một sợi ở mũi đơn nè. Nó tạo nên hình chữ A nè các bạn đâm kim qua đây. Kéo chỉ lên, trượt qua luôn. Rồi, các bạn xoay lại nè.
Mình đâm kim qua chân mũi đầu tiên, các bạn đi đối xứng, nhưng mà các bạn để ý nè, các bạn bỏ cái chân mũi mà mình vừa đi vào cái vòng tròn ma thuật đó là các bạn không đi ha. Chúng ta lại đâm kim qua cái chân mũi mà mũi đầu tiên luôn đó, các bạn đi một mũi đơn. Rồi mũi tiếp theo là các bạn đi mũi nửa kép. Rồi mũi tiếp theo là các bạn đi mũi kép đơn. Rồi mũi tiếp theo nữa các bạn đi mũi kép đôi. Mũi tiếp theo nữa thì các bạn cũng đi mũi kép đôi. Có nghĩa là mình đi 3 mũi kép đôi liên tục. Các bạn đi đối xứng đó. Rồi các bạn đi một mũi kép đơn. Rồi một mũi nửa kép. Và cuối cùng là một mũi đơn. Một mũi đơn ở vị trí mà các bạn đây nè, khoảng giữa nè, các bạn đi một mũi đơn. Rồi là mình đi đối xứng rồi đó. Các bạn sẽ đâm kim qua chân mũi đầu tiên, mình trượt qua. Rồi bây giờ các bạn nối chỉ nè. Các bạn cắt chỉ màu hồng đi. Rồi chúng ta sẽ nối sợi chỉ màu trắng vào. Các bạn kéo chỉ màu trắng. Rồi lên một bính. Rồi các bạn sẽ đi nè. Mũi đầu tiên là mũi đơn. Mình nẹp hai sợi chỉ này vào luôn. Và đồng thời các bạn sẽ nẹp kẽm 0.4mm vào. Mình nẹp như thế này các bạn. Bạn bẻ cong lại phần đầu đi. Mình sẽ để ngay cái vị trí bẻ cong này. Các bạn để vào. Các bạn đi một mũi đơn. Tiếp theo một mũi nửa kép. Một mũi kép đơn. Mình nẹp hai cái đầu sợi chỉ này vào, đồng thời nẹp kẽm vào luôn nha các bạn. Một mũi kép đơn. Hai mũi kép đơn. Ở vòng ngoài này thì các bạn không có đi mũi kép đôi. Rồi tiếp tục. Các bạn lại đi mũi kép đơn thứ hai. Không, thứ ba các bạn. Đây mũi đơn nè, mũi nửa kép nè. Mũi kép đơn nè, mũi kép đơn thứ nhất, mũi kép đơn thứ hai, mũi kép đơn thứ ba. Rồi mũi kép đơn thứ tư. Mũi kép đơn thứ 5. Rồi các bạn lại đi mũi nửa kép. Và cuối cùng là mũi đơn ở cuối hàng. Sau đó các bạn để ý nè. Các bạn đâm kim qua hai sợi mà các bạn tạo ra cái mũi nhọn đó. Các bạn đâm kim vào đây nè. Đó. Kéo chỉ qua. Đi một mũi đơn. Sau đó các bạn lên một bính. Mình lại tạo cái mũi nhọn. Các bạn đâm kim qua hai sợi chữ A như thế này nè. Đó. Kéo chỉ. Trượt qua. Rồi. Mình lại đi tiếp tục các bạn. Các bạn đi mũi đơn. Mũi tiếp theo là mũi nửa kép. Mũi kép đơn. Một mũi kép đơn nè. Mũi kép đơn thứ hai. Mũi kép đơn thứ ba. Mũi kép đơn thứ tư. Mũi kép đơn thứ 5. Mũi kép đơn thứ 6. Rồi mũi nửa kép. Mũi đơn. Và các bạn kết vòng. Mình đã tạo ra được một cánh của hoa sen rồi nè các bạn. Rồi các bạn làm 5 cánh hoa như vậy. Sau đó mình để qua một bên. Cái này là một vòng đó các bạn. Một lớp cánh sen ở bên trong. Sau đó mình làm
lớp thứ hai to hơn một chút và lớp thứ ba to hơn một chút. Mỗi một lớp mình tăng lên một bính. Bây giờ các bạn để này qua một bên. Chúng ta sẽ đi lớp thứ hai. Lớp thứ hai thì các bạn sẽ gầy lên 10 bính. Mình tạo vòng tròn ma thuật, sau đó các bạn lên 10 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi các bạn quay lại đâm kim vào bính số 9 đó các bạn. Đi giống như chúng ta gầy 9 bính. Thì khi các bạn gầy 10 bính thì mình sẽ tăng cái khoảng giữa này, các bạn đi mũi kép đôi, tăng thêm một mũi. Là các bạn đi một mũi đơn nè. Rồi một mũi nửa kép, một mũi kép đơn. Rồi khi các bạn gầy 9 bính thì chúng ta chỉ đi 3 mũi kép đôi ở giữa. Nhưng mà các bạn gầy 10 bính thì mình đi 4 mũi kép đôi ở giữa. Một mũi kép đôi nè. Mũi kép đôi thứ hai. Mũi kép đôi thứ ba. Mũi kép đôi thứ tư. Rồi nó hơn cái phần 9 bính. Phần 9 bính thì mình đi chỉ có 3 mũi kép đôi thôi. Rồi bây giờ mình đi một mũi kép đơn nè. Một mũi nửa kép nè. Và cuối cùng là các bạn đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật, các bạn đi một mũi đơn nè. Rồi các bạn lên một bính. Mình lại đâm kim qua hai sợi cái chữ A này, các bạn trượt lên để tạo cái mũi nhọn ở đầu của cánh. Rồi các bạn sẽ đi đối xứng. Các bạn đi đối xứng với lại những mũi chúng ta vừa đi nè. Rồi đến phần nối chỉ thì các bạn cũng kéo sợi chỉ màu trắng lên, trượt qua. Các bạn xoay lại. Bắt đầu mình đi mũi đầu tiên là mũi đơn. Các bạn cũng nẹp kẽm vào. Mũi thứ hai là mũi nửa kép. Mũi thứ ba là mũi kép đơn. Rồi các bạn cũng đi tương tự như vậy. Thì các bạn đi một mũi kép đơn nè. 2, 3, 4, 5, 6. Các bạn đi 6 mũi kép đơn. Còn ở cái phần cánh hoa 9 bính thì các bạn đi là 1, 2, 3, 4, 5. Các bạn đi có 5 mũi kép đơn thôi. Ở vòng thứ hai đó là các bạn đi 5 mũi kép đơn. Nhưng ở cái cánh hoa to hơn một chút, các bạn lên một bính, chúng ta đi 6 mũi kép đơn. Và tương tự như vậy thì các bạn đi đến cuối vòng giống hệt như cánh hoa mà mình lên 9 bính nha. Ở phần mà các bạn lên 10 bính thì chúng ta sẽ đi 8 cánh như vậy các bạn. 5 cánh là mình đi cho phần hoa và 3 cánh mình làm cái phần nụ á. Cái phần sen mà nó búp búp như thế này nè. Đó. Rồi, bây giờ mình để qua một bên. Các bạn lại đi tiếp. Các bạn đi cánh hoa to hơn một chút, các bạn sẽ gầy lên 11 bính. Rồi các bạn tạo vòng tròn ma thuật, sau đó các bạn sẽ lên 11 bính nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Rồi các bạn quay lại đâm kim vào bính số 10, đi một mũi đơn. Bính số 9, mũi nửa kép. Bính số 8 là mũi kép đơn. Rồi còn lại các bạn sẽ đi 1, 2, 3, 4, 5. Các bạn sẽ đi 5 mũi kép đôi. Một mũi kép đôi nè. Mũi kép đôi thứ hai nè. Mũi kép đôi thứ ba nè. Mũi kép đôi thứ tư. Mũi kép đôi thứ 5. Rồi các bạn sẽ đi mũi kép đơn. Mũi nửa kép. Và các bạn đi vào cái vòng tròn ma thuật á, một mũi đơn. Rồi các bạn lên một bính, mình đâm kim qua hai sợi hình chữ A đó, các bạn trượt lên và các bạn đi đối xứng. Đối xứng với cái hàng chúng ta vừa đi nè. Rồi bây giờ mình nối chỉ màu trắng vào các bạn. Sau khi các bạn đi đối xứng rồi, bây giờ các bạn kéo sợi chỉ màu trắng qua. Các bạn nẹp kẽm vào. Mũi đầu tiên các bạn sẽ đi mũi đơn.
Mũi thứ hai là mũi nửa kép. Mũi thứ ba là mũi kép đơn. Và các bạn đi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Các bạn đi 7 mũi kép đơn ở vòng ngoài này ha, phần màu trắng đó. Rồi chúng ta đi đối xứng 7 mũi kép đơn, rồi các bạn đi một mũi nửa kép, mũi đơn. Rồi chúng ta sẽ đi y như cái phần mà 9 bính với lại 10 bính đó các bạn. Rồi khi các bạn đi đến cuối hàng thì các bạn cắt chỉ. Và cái phần kẽm này nó cũng dễ, các bạn cũng dùng kéo mình cắt luôn, nó mềm lắm. Rồi các bạn thao tác 5 cánh như thế này. Các bạn thao tác 5 cánh 11, các bạn lên 11 bính ha. Rồi còn các bạn lên 8 cánh nè, là 10 bính nè. Và 5 cánh là 9 bính nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ đi cái phần nhụy bên trong đó các bạn. Các bạn đi phần nhụy màu vàng và chúng ta tạo vòng tròn ma thuật nè. Sau đó các bạn đi vào vòng tròn này là 6 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi các bạn rút đầu chỉ nè. Mình kết vòng. Các bạn đâm kim qua chân mũi đầu tiên. Kéo chỉ trượt lên. Lên một bính các bạn đi vòng 2. Ở vòng 2 thì các bạn sẽ đi là 1x 1v. Lên một bính rồi các bạn đâm kim qua chân mũi chúng ta vừa trượt đó, các bạn đi 1 mũi x. Rồi mũi tiếp theo là mũi v. Tiếp tục mũi x. Mũi v là 2 mũi đơn chung chân đó các bạn. Mũi v, mũi x, mũi v. Rồi các bạn lại đi 1 mũi x, kết vòng. Lên vòng 3, các bạn lên một bính chúng ta đâm kim vào chân mũi các bạn vừa trượt đó, các bạn đi 2x 1v, 2 mũi x nè. Rồi mũi v. Rồi 2x 1v. Mình lặp lại 2x 1v các bạn. Rồi chúng ta kết vòng bằng một mũi trượt. Lên một bính. Các bạn sẽ đi hàng thứ tư, hay còn gọi là vòng thứ tư đó. Các bạn sẽ đi có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu. Rồi khi các bạn đi vòng thứ tư có bao nhiêu mũi mình đi bấy nhiêu thì các bạn cắt chỉ, dấu sợi chỉ luôn. Rồi để đây. Bây giờ các bạn cũng đi cái phần nắp để mình đậy lại như thế này. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật. Lên một bính. Các bạn cũng sẽ đi 6 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật này. 2, 3, 4, 5, 6. Rồi các bạn sẽ rút thật mạnh cái đầu sợi chỉ. Đâm kim qua chân mũi đầu tiên, trượt qua, lên một bính. Các bạn sẽ đi toàn bộ mũi V, 2 mũi đơn chung chân.
Rồi các bạn sẽ kết vòng nè. Lên vòng thứ 3 thì các bạn sẽ đi là 1x 1v. Lên một bính, các bạn sẽ đi 1x trước, rồi tới 1v. Rồi chúng ta tương tự như vậy đi. Rồi sau khi các bạn đi đến cuối vòng thứ 3, kết vòng bằng một mũi trượt và mình sẽ ráp với lại cái phần mình làm giống cái phễu này các bạn. Các bạn đâm kim qua một sợi của cái phần ở dưới này chúng ta vừa đi là 1, 2, 3, 4. 4 hàng. Rồi các bạn để hai cái sợi này vào trong luôn. Các bạn đâm kim qua một sợi ha. Khi kết vòng ở trên phần nắp xong thì các bạn đừng có cắt chỉ, chúng ta đi tiếp. Các bạn kéo chỉ lên nè. Các bạn đi một mũi đơn. Và tương tự như vậy các bạn đâm kim một sợi ở phần nắp, một sợi của phần thân ở dưới, các bạn đi một mũi đơn. Trên một sợi, dưới một sợi các bạn đi. Ví dụ nó có lệch nhau thì chúng ta cũng có thể đi hai mũi. Hai mũi ở trên chung chân với lại một mũi ở dưới, hoặc là ngược lại. Ở phần này thì nó không có đòi hỏi mình phải là đúng số mũi với nhau. Các bạn cứ đi. Tại vì cái phần này phần nhụy bên trong các bạn. Nó lệch nhau 1-2 mũi cũng không sao các bạn. Các bạn đi khoảng đến giữa. Hơn phân nửa thì mình sẽ dồn một ít gòn bi vào. Rồi chúng ta đi đến cuối hàng nha các bạn. Rồi khi các bạn khâu xong mình dùng chỉ màu nâu nè, các bạn tạo những chấm chấm nhỏ ở trên. Mình đi như thế này nè, bạn đâm kim qua. Mình đi một sợi thôi. Rồi các bạn đâm kim thêm một lần nữa lên, sau đó mình quấn chỉ 1, 2, 3. Các bạn đi 4 đi. Quấn 4 vòng và mình kéo chỉ lên. Sau đó các bạn đâm kim ngược lại ngay vị trí các bạn xuất phát đó, mình đâm kim xuống đó. Rồi các bạn đâm kim xuống, mình đi một cái chấm tiếp theo. Đây. Rồi các bạn khi mình xỏ lên như thế này, các bạn kéo xuống dưới, xỏ ngược trở lại y vị trí chúng ta vừa lên đó. Rồi mình quấn chỉ 4 lần nè, kéo chỉ lên. Và các bạn đâm kim vào vị trí lúc các bạn xỏ lên để mình quấn chỉ đó, đâm kim ngược lại, dịch xuống và chúng ta tạo một cái chấm mới. Tương tự như vậy thì phần này các bạn thích đi như thế nào tùy thích ha, mình chấm nhiều chấm ít gì đó. Rồi mình vừa làm xong cái phần nhụy bên trong phần này nè các bạn. Rồi bây giờ mình làm luôn cái phần này đi rồi chúng ta ráp ha. Bây giờ mình làm cái phần nhụy cho cái nụ. Các bạn cũng tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi các bạn đi vào đây. 1, 2, 3, 4, 5. Các bạn rút thật mạnh, kết vòng. Rồi các bạn lên vòng 2. Vòng 2 thì các bạn sẽ đi là 2x 1v, 1x nè, 2x. Rồi tới mũi V. Rồi 2x 1v tiếp, 1x, 2x và mũi V. Các bạn kết vòng. Tiếp tục các bạn lên một bính. Ở vòng này các bạn sẽ đi là 3x 1v. Mình vừa đi 1x rồi. 2x, 3x và mũi V. Lặp lại 1x, 2x, 3x, mũi V. Rồi các bạn kết vòng. Vòng 4 mình đi không tăng các bạn. Vòng 4 có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu. Các bạn lên một bính.
Các bạn kết vòng lên vòng 5, các bạn sẽ đi 3x 1v, 1x 2x 3x mũi v. Tương tự như vậy lên vòng 6 thì chúng ta không tăng, có bao nhiêu mũi mình đi bấy nhiêu nha các bạn. Đi xong vòng 5 thì mình sẽ lên vòng 6 luôn. Rồi lên vòng 8 thì 1 2 3 4 5 6 không, lên vòng 7 các bạn, mình nói nhầm á. Các bạn sẽ giảm mũi, các bạn đâm kim qua, kéo chỉ lên, đâm kim xuống, kéo chỉ lên nè. Sau đó mình kéo qua và các bạn giảm đến cuối hàng. Và lên vòng 8 các bạn cũng giảm y như vậy. Đến cuối vòng 7 thì các bạn dồn một ít gòn bi vào ha. Chúng ta lên vòng 8 giảm tiếp và mình khâu lại luôn. Rồi các bạn cắt chỉ nè. Mình khâu lại luôn. Rồi mình ráp cái phần hoa trước các bạn. Các bạn sẽ ráp cái mặt phải nè, nó xoay vào bên trong nha, cái mặt trái xoay ra ngoài. Mình dùng súng bắn treo nè. Mặt phải xoay vào bên trong nha các bạn, ấp vào cái phần nhụy nè. Rồi các bạn chờ khô đi, chúng ta sẽ ráp vòng 2. Rồi khi các bạn ráp vòng 1 xong, bây giờ mình sẽ ráp vòng 2. Mình cũng xoay cái mặt phải vào úp vào bên trong ha. Các bạn ráp xen kẽ giữa của hai cánh hoa bên trong nè. Rồi tương tự như vậy thì các bạn sẽ ráp đến vòng 3 luôn. Vòng 3 thì lại xen kẽ cái kẽ giữa của vòng 2. Rồi khi các bạn ráp xong phần hoa, bây giờ mình ráp phần nụ. Các bạn để cho nó khô keo đi, mình sẽ bẻ theo cái ý của mình. Rồi các bạn ráp cái phần nụ nè. Phần nụ thì các bạn lại để cái mặt phải ra bên ngoài, mặt trái mình úp vào trong. Mình làm ngược với lại cái phần hoa ha.
Rồi mình cũng để khô keo các bạn. Bây giờ mình sẽ đi phần lá như thế này nè các bạn. Các bạn tạo vòng tròn mã thuật nè, sau đó các bạn đi vào vòng tròn này. Các bạn lên 3 bính đi, mình đi vào vòng tròn ma thuật này, các bạn đi 12 mũi kép đơn. Hai mũi rồi, 3 mũi kép đơn, 4 mũi kép đơn, 5 mũi kép đơn. Rồi, được 12 mũi kép đơn, các bạn sẽ nắm đầu chỉ rút thật mạnh nè. Đâm kim qua mũi đầu tiên, kéo lên trượt qua. Rồi bây giờ các bạn lên 3 bính. Mình đi vòng 2 thì các bạn sẽ đi mũi V. Các bạn sẽ đi 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi lên vòng 3 thì các bạn đi làm sao để cho nó thành hình oval. Rồi các bạn sẽ lên 2 bính thì chúng ta sẽ đi mũi đầu tiên là mũi nửa kép nè. Mũi thứ hai là mũi kép đơn. Rồi các bạn cũng đi theo quy luật là 1x 1V. Bây giờ các bạn vừa đi 1x rồi đó, dù cho mình đi mũi nửa kép hay là mũi đơn hay là mũi kép đôi gì thì chúng ta cũng theo cái quy luật là 1x 1V. Rồi bây giờ các bạn đi 1V nè. Đó. Tiếp tục các bạn đi lại 1x. Rồi 1V là mình cũng đi mũi kép đơn luôn. Rồi tới phần này thì các bạn sẽ đi mũi kép đôi nè. 1x nhưng mình vẫn đi mũi kép đôi. Rồi 1V thì các bạn vẫn đi mũi kép đôi luôn. Rồi tiếp tục 1x, 1V, 2 mũi kép đôi chung chân. Rồi bây giờ các bạn đi mũi kép đơn trở lại 1x. Rồi 1V nè, 2 mũi kép đơn chung chân. 1x, 1V. Rồi bây giờ các bạn đi xuống trở lại, chúng ta đi mũi nửa kép 1x. 1V cũng là mũi nửa kép luôn. Rồi bây giờ các bạn lại đi mũi kép đơn. Ở phần này á, mình đi theo ngẫu hứng đó các bạn. Các bạn cứ ước chừng cái khoảng này mình đi mũi kép đôi, rồi mũi nửa kép, rồi mũi kép đơn, các bạn chia ra để chúng ta tạo thành cái hình oval như thế này. Sau khi đi một mũi kép đơn rồi, các bạn cũng đi một mũi kép đơn nhưng chúng ta đi mũi V nè. Rồi bây giờ các bạn lại đi mũi kép đôi. Một mũi kép đôi. Rồi bây giờ các bạn đi mũi V cũng là mũi kép đôi luôn. Rồi một mũi kép đôi. Tiếp tục mũi V cũng là mũi kép đôi luôn, để nó tạo thành hình oval đó các bạn. Rồi chúng ta lại xuống mũi đơn. Mũi đơn nhưng mà 2 mũi chung chân. Rồi các bạn đi một mũi nửa kép nữa, chúng ta kết vòng. Lên vòng 4 thì các bạn đi cũng giống như vòng 3 như vậy, nhưng mà các bạn sẽ đi là 2x 1V. Rồi ở khoảng này thì các bạn sẽ đi mũi nửa kép nè. Ở hai đầu này thì các bạn đi mũi kép đôi, còn ở giữa như thế này nè là các bạn sẽ đi mũi kép đơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ lên 2 bính. Trước tiên mình sẽ đi mũi nửa kép, rồi cũng là mũi nửa kép nữa, rồi các bạn sẽ đi mũi V, 2 mũi nửa kép chung chân, tới mũi kép đơn. Các bạn đi mũi gì thì chúng ta cũng theo cái quy luật là 2x 1V ha. Rồi chúng ta thao tác đi các bạn. Cái này mình làm theo ngẫu hứng đi. Ở hai đầu này thì là mũi kép đôi, còn ở giữa này các bạn cứ đi mũi kép đơn, và hai bên này là mũi nửa kép. Rồi sau khi các bạn đi vòng 4 xong, mình tạo hình oval như thế này. Bây giờ các bạn sẽ tạo những cái đường lượn xung quanh cái lá ha. Bạn lên một bính nè, mình đi một mũi đơn.
Tiếp tục các bạn đi mũi nửa kép, mũi kép đơn, mũi kép đôi. Và các bạn đi liên tục 4 mũi kép đôi. 1 mũi kép đôi 2 rồi. Mũi kép đôi thứ 3. Mũi kép đôi thứ 4. Rồi các bạn lại đi mũi kép đơn, mũi nửa kép, mũi đơn và mũi trượt. Rồi các bạn lại trượt 2 mũi nữa. Chúng ta đi mũi đơn. Các bạn đi 2 mũi đơn đi. Mình tạo những cái đường viền như thế này, nó không có đều nhau các bạn. Rồi các bạn lại đi mũi nửa kép. Tiếp tục mũi nửa kép nữa. Mũi kép đơn. Các bạn đi 4 mũi kép đơn liên tục. Rồi xuống mũi nửa kép trở lại. Mũi đơn. Các bạn đi 2 mũi đơn, 1 mũi trượt. Rồi chúng ta tạo 2 cái đường lượng lượng. Rồi bây giờ các bạn làm thêm, các bạn chia làm 3 nữa đi, để chúng ta làm thêm 2 cái đường lượng sống nữa. Khi các bạn đi xong chúng ta sẽ tạo đường gân lá. Mình dùng kim khâu len này các bạn, và mình xỏ chỉ. Các bạn sẽ đâm kim từ ở giữa nè, mình kéo ra cái mí ngoài. Rồi các bạn lại xỏ vào bên trong. Rồi mình đi xung quanh, các bạn chia ra cân đối ha. Bây giờ mình sẽ đi cái phần cuốn của cái nụ này các bạn sắp đôi sợi chỉ lại. Mình đi những cái xích như thế này thôi. Các bạn lên là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Các bạn lên khoảng 20 xích nha. Bây giờ mình ráp vào nha các bạn. Đây. Các bạn để cái hoa ở một bên. Phần lá thì các bạn sẽ một phần nhỏ các bạn úp xuống cái phần đáy túi này luôn. Rồi phần nụ mình sẽ để đây. Các bạn lấy cái lá mình che luôn cái phần cuốn của cái nụ ha. Rồi các bạn trang trí con bướm ở gần cái nụ. Rồi các bạn dùng súng bắn keo là mình dán lại ha. Rồi bây giờ các bạn lồng cái lót túi vào và mình khâu lại nha các bạn. Các bạn dùng kim và cước khâu. Mình khâu xung quanh miệng túi lại ha. Xong rồi các bạn ơi, mình vừa hướng dẫn xong phần móc chiếc túi đính hoa sen 3 màu. Màu nào cũng đẹp hết, 10 phân vẹn 10. Các bạn chọn màu nào? Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một em túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.